Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn một combo bàn phím không dây và chuột không dây của cái hãng Logitech. Và cái mã của nó là MK295 các bạn nhé. Đây các bạn nhìn thấy đây. Rất chi là đẹp luôn, cả chuột cả bàn phím, và nó sẽ dùng chung một cái bộ thu. Thì cái bàn phím này theo như hãng sản xuất công bố thì là một cái bàn phím giống như cái bàn phím máy bàn, nhưng nó được khử cái tiếng ồn, có nghĩa là khi chúng ta gõ nó sẽ hạn chế cái tiếng ồn lên tới tầm hơn 90%. Và chúng ta sẽ cùng nhau xem cái bàn phím này nó như thế nào. Đầu tiên là một con chuột của Logitech, mình thấy là dùng cực kỳ thích luôn các bạn nhé. Đây, trước mình cũng có một con chuột của Logitech đây, dùng 4-5 năm rồi, rất chi là ok. Tiếp theo là bàn phím. Đây, các bạn nhìn thấy đây. Bàn phím không dây của hãng Logitech. Cực kỳ đẹp luôn. Bấm thích không các bạn? Không nghe thấy cái tiếng tạch cạch mà gọi là cái tiếng to, tiếng tạch to giống như cái bàn phím PC thông thường, mà bấm nó khá êm luôn nhé. Nó phát ra cái tiếng động khá nhỏ luôn. Đó. Và chứng tỏ là hãng quảng cáo không sai đâu. Rất chi là êm luôn. Rất chi là nhỏ gọn, bởi vì cái bàn phím này là cái bàn phím full nên là chiều dài của nó cũng phải tầm hơn 40 phân. Còn nếu như cái bàn phím mà nó rút gọn thì thường nó sẽ tích hợp cái chỗ phím số này, nó đẩy gọn sang một bên hoặc nó bỏ đi. Đấy, và cả những cái phím chức năng này nó sẽ dồn hết nó lên trên các cái phím này. Đấy, nó dùng chung nên là nó sẽ nhỏ gọn hơn, nhưng mà đối với bàn phím full thì nó sẽ dài hơn. Mình thích dùng cái bàn phím full hơn vì nó tiện dụng hơn, mặc dù là nó to hơn. Còn đây là phía sau của nó đây, các bạn nhìn thấy đây. Phía sau của cái bàn phím này thì ở đây nó sẽ có hai cái chân để gạt lên này. Đấy, các bạn có thể để này để cho nó đẩy cái chiều cao ở phía sau lên, nó sẽ tiện hơn. Rồi, các bạn có thể để ý ở đây này, có các lỗ này, có lỗ này. Đấy, lỗ này. Thì cái lỗ này không phải là để thoát nhiệt hay làm gì, mà cái mục đích của cái lỗ này chính là để thoát nước các bạn ạ. Ví dụ như khi mà chúng ta sử dụng như này, chúng ta không may đổ cốc nước đây, đổ cốc nước vào thì lập tức là nó sẽ thoát nước ra các cái lỗ này, nó chảy xuống dưới. Và cái bàn phím này nó có cái tính năng là chống nước luôn nhé. Chút nữa mình sẽ thử mở để các bạn xem bên trong nó như thế nào. Rồi, ở đây nó có cái khay pin này. Đấy, các bạn lắp pin ở đây. Pin ở đây nó sẽ dùng cái loại pin đũa 3 con số A. Đó, pin đũa, 2 cục pin đũa các bạn nhé. Và theo như hãng sản xuất công bố thì một cái bàn phím này nó cũng phải sử dụng được gần 1 năm trời, khá lâu luôn. Ở đây nó sẽ có một cái khay để chúng ta nhét cái cục thu vào đây. Thì cục thu thì mặc định của nó sẽ nằm ở trong con chuột này. Đây, con chuột đây, các bạn nhìn đây. Chuột trái, chuột phải này, lăn bì này. Đấy, đây là quang này, và đây là cái công tắc bật tắt này. Thì con chuột này nó cũng bị dùng được tầm vài tháng, khá ok luôn. Chuột Logitech thì mình dùng cực kỳ thích luôn. Ở đây nó sẽ có một pin. Chuột thì sẽ dùng một viên pin AA, là cái pin tiểu này. Đó. Các bạn dùng muốn lâu thì các bạn phải mua cái loại pin mà nó tốt, ví dụ Alkaline này thì nó mới dùng lâu và tốt được, chứ còn nếu như pin tiểu con thỏ ấy thì cái loại rẻ tiền ấy nó sẽ nhanh hết pin lắm. Đây chính là cái đầu thu chung của cả con chuột và bàn phím các bạn nhé. Và khi mà các bạn muốn di chuyển đi đâu thì các bạn nên nhớ nhét cái đầu thu này vào con chuột thì nó an toàn hơn. Đấy, còn hoặc là chúng ta có thể là nhét vào trong cái bàn phím ở đây, bàn phím nó có khe để nhét này. Thế nhưng mà cái chỗ khe này có thể là hay bị rơi ra ngoài, thì chúng ta có thể là nhét vào cái khay con chuột kia thì nó sẽ tốt hơn rất nhiều. Ok, bây giờ mình cùng các bạn sẽ cắm và test thử xem như nào. Ok, bây giờ mình sẽ cắm cái đốc thu này vào cái máy tính các bạn nhé. Chúng ta sẽ cắm nó vào máy tính này. Rồi, sẽ bật con chuột lên này. Bật lên. Bàn phím ở trên cũng sẽ có một cái nút bật, các bạn bật hết nó lên. Ok. Rồi. Thì các bạn nhìn thấy đây, đây mình đang dùng chuột này. Đấy. Rồi chuột gì khá nhạy luôn các bạn nhé. Đây,
chuột trái này, đây chuột phải này. Đó, các bạn nhìn đây, chuột phải này, chuột trái này. Ok. Rồi, bây giờ thử test chuột lăn bi xem nào. Mình sẽ vào một cái trang, đây, trang YouTube đây. Bạn nhìn thấy chưa? Lăn bi ok nhá. Đó. Đây, nhấn này, đấy, tự lăn này, lên này. Ok. Như vậy là chuột rất chi là ok. Bây giờ chúng ta sẽ test sang bàn phím. Test các phím này, các bạn nhìn thấy chưa? Đó, rất chi là ok, các phím ok, bấm khá nhẹ nhàng luôn các bạn nhé. Đấy, cực kỳ nhẹ nhàng luôn. Cái âm thanh mà nó phát ra nó rất nhỏ, nên là gần như là nó sẽ không bị ảnh hưởng tới mọi người xung quanh. Nếu như mà các bạn dùng các cái bàn phím PC cũ hoặc là cái rẻ tiền ấy, cái âm thanh của nó phát ra khá lớn luôn. Bấm khá nhẹ nhàng. Tất nhiên là nó vẫn sẽ phát ra một cái âm thanh nhỏ nhỏ. Nó không giống như cái bàn phím của con laptop ở bên cạnh này, thì cái âm thanh của nó phát ra của laptop thì nó sẽ nhỏ hơn rất nhiều. Nhưng mà cái bàn phím cơ như này nó vẫn có cái tiếng động phát ra, nhưng cái tiếng động của nó khá nhỏ luôn, nó không to. Đó, nói chung là mình khá hài lòng với cái bàn phím này. Mặc dù thì phím nó hơi cứng một tí thôi, nó chỉ hơi cứng thôi, chứ còn thì không phải là cứng quá hoặc là kẹt quá đâu. Nói chung là với cái mức độ như thế này thì mình thấy là cũng hợp lý rồi. Với cái giá thành nó khoảng trên dưới 500k là ok rồi. Đó, đây các bạn cũng có thể có các cái phím chức năng là bật tắt âm thanh các thứ này. Đấy. Đó, tắt tiếng này, tăng âm này, giảm âm này, khá là tiện dụng luôn. Ở đây nó có các cái phím này, đây có gọi máy tính luôn. Đấy. Đấy, các bạn gọi một cái là nó sẽ ra cái máy tính của chúng ta, rất chi là tiện dụng luôn. Bây giờ mình cùng các bạn sẽ mở cái bàn phím và cái con chuột này ra, xem bên trong nó có những cái gì. Đây, mình đã mở cái bàn phím ra rồi, các bạn có thể nhìn thấy đây. Thì cái bàn phím thì đại đa số ở trên thị trường nó cũng đều làm bằng cái kiểu cái mạch in như này. Nó là in các cái mạch trên các cái lớp giấy bóng. Thì nó sẽ có hai cái lớp giấy bóng để nó in mạch, và có một cái lớp ở giữa để nó cách giữa hai cái lớp. Đó. Đây các bạn nhìn thấy đây. Đấy, đây là một lớp này, một lớp giấy bóng này, và cái lớp ở phía sau này, đây là lớp giữa nhé. Nó bóng này, không biết các bạn có nhìn thấy không? Đấy, các bạn có thể thấy đây là một lớp giữa này, và một cái lớp cuối cùng. Thì có hai lớp là sẽ in mạch in, còn cái lớp ở giữa là để nó cách ly giữa hai lớp. Đó. Đây, còn đây là các cái phím bấm, thì ở đây nó sẽ làm bằng cái dạng cao su. Thì cao su nó sẽ giúp cho cái phím của chúng ta nó mềm mại hơn, đồng thời nó cũng sẽ giảm tiếng ồn. Thì cái tiếng ồn nó giảm đi thì nó cũng một phần đó là các cái phím này, các bạn nhìn thấy các cái phím đen đen này, thụt lên thụt xuống này. Đó. Thì cái phím này người ta cũng đều bôi một cái lớp mỡ để cho nó trơn tru và nó làm giảm cái tiếng ồn. Rồi, các bạn có thể nhìn thấy ở đây nó có các cái lỗ này. Đấy, các cái lỗ này. Thì cái lỗ này chính là cái lỗ thoát nước, các bạn thấy. Cái lỗ thoát nước này nó sẽ đâm thẳng xuống cái lỗ ở phía dưới. Đây, các cái lỗ ở phía dưới như này. Đấy, để nó thoát nước nó ra dưới cái bàn phím này luôn. Có nghĩa là khi mà chúng ta không may mà đổ nước lên trên cái bàn phím này của chúng ta, thì cái nước của nó sẽ không ngấm được vào trong cái mạch in này của chúng ta đâu. Đây, cái mạch in này nó sẽ không ngấm vào, mà nó sẽ dồn nước, sau đó nó sẽ thoát qua các cái lỗ như thế này. Đấy, qua cái lỗ như này. Đấy. Ở đây nó sẽ có các cái lỗ này, đây lỗ này, lỗ này, lỗ này. Đó. Rất nhiều lỗ để nó thoát nước. Như vậy là rõ ràng là nếu như không may mà chúng ta lỡ tay đổ nước vào bàn phím thì nước nó sẽ không chảy xuống đây, mà nó sẽ chảy qua cái lỗ này và nó sẽ thoát xuống dưới. Đây là bàn phím này nó có khả năng chống nước, bởi vì nhiều khi mà chúng ta sử dụng máy tính, sử dụng bàn phím mà chúng ta rất hay để một cốc nước bên cạnh, không may gạt tay một cái thì các bạn yên tâm cái vấn đề là không bị nước vào cái bàn phím này. Còn đây nó là cái mạch điều khiển của nó này các bạn này. Ở đây nó sẽ dùng một cái con điều khiển có cái mã là 31504E các bạn nhé, 31504E. Đây là có một con điều khiển ở đây. Cái mạch này thì khá nhỏ gọn thôi. Đây, mình đã tháo con chuột đây ra các bạn nhé. Đó, mạch bên trong đây. Đây, mình sẽ tháo luôn cái mạch này ra cho các bạn xem. Bên trong thì họ sẽ không bắt bằng vít
mà bắt bằng cái ngàm cạnh. Đó, đây chính là cái mạch điều khiển của nó đây. Các bạn xem cái mạch điều khiển đây. Đây nó có một con chip để xử lý khá nhỏ luôn này. Đó. Cái mã của con chip này mình thấy là 31502G. Còn đây là cái mắt laser của nó các bạn nhé. Đó, cái mắt laser này. Thì thực ra cái mạch điều khiển của con chuột này thì nó không có cái gì phức tạp này. Chuột trái, chuột phải này, và chuột giữa này. Rồi cái điều khiển bi lăn này. Về cái mạch này thì mình không đánh giá cao về cái chất lượng mạch lắm, bởi vì cái mạch này nó chất lượng không được cao. Các bạn nhìn thấy đây, cái phíp cắt của nó không được cao. Và thứ hai nữa là các cái lỗ mà xuyên giữa hai lớp mạch ấy, mạch trên và mạch dưới ấy. Cái này mình thấy là nó có vẻ nó không được ngon lành cành đào cho lắm. Nó gần như nó không phải là kiểu cái mối hàn thì phải. Không phải là cái mối hàn đồng ấy, cái đồng ấy, mà nó dạng cái phủ cái chất dẫn bằng màu đen ấy, thì mình không đánh giá cao cái này. Tuy nhiên với cái hàng của Logitech thì các bạn cứ giữ mà nó không có nước vào ấy, thì các bạn yên tâm là dùng khá bền luôn, bởi vì mình dùng con chuột kia ấy, hơn 4 năm rồi, cực kỳ bền luôn. Còn nếu như mà các bạn mà không may mà để nước nó đổ vào đây ấy, mà các bạn không sấy khô luôn ấy, thì cái mạch này nó sẽ rất dễ là nhanh hỏng các bạn nhé. Rồi, ok, mình cũng vừa mới chia sẻ và giới thiệu cho các bạn một cái combo bàn phím chuột không dây của cái hãng Logitech. Mã của nó là MK295. Thì với cái giá tiền khoảng hơn 500.000 một chút thôi thì mình thấy cái này là cũng ok rồi. Nếu như các bạn nào có điều kiện hơn thì các bạn có thể mua những cái loại xịn sò đắt tiền hơn. Nhưng mà nếu không có thì cái bộ như thế này là tuyệt vời, làm việc được rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.